thay đổi không khí đi. Một cái bài này thì cứ hát rồi từng một khúc, từng mở quán hoa trà khi bạn hát được khác thì cũng rất là vui. Còn về hát lại thì có một cái tâm thế khác cảm nhận. Bài đấy là những mùa hoa bỏ lại, bài thích lâu rồi từ hồi 2004 ra Hà Nội nghe con Dũng hát là thích. Sau đó thì lúc bán quán trà đi cũng rất là nuối tiếc mà ai cũng cuộc sống cũng phải bỏ lại. Những mùa hoa để lại. Bỏ lại. Ai cũng cuộc sống cũng phải bỏ lại rất nhiều thứ và lỡ hẹn nhiều thứ, lỗi hẹn. Nhưng mà đôi khi chúng ta cái lỗi hẹn đó cái dạy chúng ta trưởng thành từ cái lỗi hẹn đã biết trân trọng để không lỗi hẹn nữa, để biết chân giữ lấy những gì trôi qua ngày trong cuộc sống chúng ta. Giống như từ mất mát để mà từ ngã để đứng lên chẳng hạn, từ đánh mất cái này để biết chân quý những cái chẳng hạn. Hôm nay cũng muốn hát lại dù bài này không phải bác vui nhưng mà với tâm trạng khác rồi, bỏ lại nhưng mà vẫn tìm lại, vẫn có cơ hội để gặp lại. Ngoài hiên nắng lên đi về đâu đó, giấc mơ trôi dạt giữa đêm. Ôi ngày hôm qua dường như chưa đến bao giờ, tình giấc bên em một giấc mơ nhẹ. Ngày mai khát khao hay hơn ghen mãi, đôi môi em nụ hôn nào như cành phong non chiều xưa em ném vào anh. Chợt thấy yêu thương giờ hóa xa lạ, từ tháng năm đó chìm dấu con sóng, lang thang chi mùa thu tồi tình, niềm vui nỗi buồn chờ em thức dậy thấm sâu vào đêm. Giờ khuất xa lắm vườn đã yên giấc, em đi đâu mùa hoa bỏ lại, về thăm núi đồi hoàng hôn khép lại nỗi đau ngày xưa, rồi sẽ qua hết đời cuốn trôi mãi. Tha thứ cho mày chơi đến muôn loài hoa lỗi hẹn chết trong vườn khuya. Thời gian vẫn trôi căn phòng thao thức, hôm nào em đợi em chưa, nhưng ngày mai tôi còn chẳng tôi nữa. Thời gian về giữa mênh mang ngàn lớp sâu bờ. Thực ra là câu chuyện kể